Hội An, vùng đất di sản, chứa đựng trầm tích văn hóa ngàn năm, xuôi theo dòng chảy sông Hoài hướng về biển lớn. Tại đó, Santira Beach Resort and Spa được hình thành. Santira Beach Resort and Spa tọa lạc tại vị trí kim cương cuối cùng của tuyến đường di sản ven biển liền kề phố Hội. Nơi kỳ quan hội tụ và thiên nhiên ưu ái, Santira Beach Resort and Spa, quần thể nghỉ dưỡng rộng 8,6 hectare, là bản giao hưởng tuyệt mỹ từ thiết kế kiến trúc độc bản và cảnh quan thiên nhiên hữu tình. Nơi tinh hoa văn hóa bản địa Hội An được kế thừa cùng hệ thống tiện ích 5 sao mang tới trải nghiệm nghỉ dưỡng chuẩn quốc tế. Bộ sưu tập giới hạn 497 căn hộ resort biển và 70 biệt thự mặt tiền biển dành riêng cho những chủ nhân xứng tầm. Đón ánh bình minh tinh khôi khởi đầu một ngày mới. Ôm trọn biển khơi vào tầm mắt. Từ góc ban công xanh mát của tòa căn hộ resort cao nhất Hội An. Với vô vàn trải nghiệm tiện ích nội ngoại khu độc đáo, bên cạnh những người thân yêu và bạn bè quốc tế thú vị. Và vỗ về tâm hồn trong ánh hoàng hôn rực rỡ cuối ngày. Santira Beach Resort and Spa, thiên đường nghỉ dưỡng 5 sao liền kề phố Hội.